đâu đó và trên tay cầm theo một cành hoa và sách. Gajan đang đi bỗng dừng lại sửng sốt. Đây là nơi nào? Gajan không biết mình đang ở đâu. Trước mặt Gajan là một vườn hoa như nơi các tinh linh sinh sống trong cổ tích. Đây là điện Ken sao mình chưa từng thấy trước đây. Nhưng nơi đây rất cằn cỗi mà thậm chí chẳng có cọng cỏ nào ai đã làm chuyện này. Sau đó Gajan nghĩ lại cô gái đó từng nói thích thực vật không lẽ nào. Đang mãi suy nghĩ, Gajan nghe thấy tiếng chân đến gần và xoay đầu nhìn lại. Gajan hỏi cô là... Lúc này trước mặt Gajan là Elsie và cô đang cầm gì đó trên tay. Hai người nhìn nhau thắm thiết sau bao nhiêu năm xa cách. Thế chắc mời bé hẹn gặp các bạn ở video sau, nhớ đăng ký giúp mình.